Xin kính chào quý vị khán giả, quý vị đang trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin ngày hôm nay 24 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Căng thẳng đã liên tục bùng lên ở eo biển Đài Loan và không hề có dấu hiệu lắng dịu vào cuối tuần này. Chuyên gia quân sự Trung Quốc cảnh báo Mỹ không có cửa xen vào cuộc chiến ở eo biển. Khi Mỹ đến nơi thì chiến sự đã ngã ngũ rồi. Thế nhưng bất chấp sự răn đe của Bắc Kinh, Đài Loan không từ bỏ ý định tăng cường phòng thủ. Hòn đảo sắp diễn tập phóng tên lửa. Mâu thuẫn Bắc Kinh và phương Tây còn lan rộng trên nhiều khía cạnh khác. Hải quân Trung Quốc vừa khoe tiêm kích tàng hình F-31 trang bị cho tàu sân bay, nhưng điểm yếu nào khiến nó khó so kè với Mỹ? Mặt khác, Lầu Năm Góc chuyển cho Ấn Độ 3 sát thủ tàu ngầm ứng phó với Bắc Kinh. Trung Quốc nói chiến hạm Anh phô diễn sức mạnh đe dọa khu vực. Đại hồng thủy ngàn năm có một ở Trung Quốc là vấn đề rất nghiêm trọng. Tổng thống Pháp đổi gấp số điện thoại sau khi rộ lên báo cáo về phần mềm gián điệp. Tuổi thọ trung bình người Mỹ giảm sâu nhất kể từ Thế chiến thứ hai. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế ngay sau đây. Mời quý vị đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Thưa quý vị, căng thẳng giữa Trung Quốc với Mỹ và Đài Loan ngày càng tăng cao và là chủ đề bàn luận nóng hổi của các chuyên gia quân sự quốc tế. Mới đây, ông Yu Wenlong, giám đốc Tổ chức Nghiên cứu Văn hóa Xã hội Quân sự Trung Quốc, phát biểu trên đài CCTV của đất nước tỷ dân rằng trong kịch bản Trung Quốc tấn công Đài Loan, Mỹ sẽ tự chuốc lấy đau khổ nếu điều quân can thiệp vào cuộc xung đột nảy lửa này. Bình luận của chuyên gia Yu Wenlong trên đài truyền hình CCTV được đưa ra giữa lúc Trung Quốc đang tiến hành tập trận quy mô cực lớn, kéo dài 6 ngày ở bờ biển phía đông nước này và cuộc diễn tập chỉ cách Đài Loan 135 hải lý về phía bắc. Khi được hỏi về cuộc tập trận kèm với giả thuyết liệu quân đội Mỹ có thể can thiệp vào cuộc chiến ở eo biển hay không, ông Yu cho rằng quân đội Trung Quốc POA có thể tiến lên đảo Đài Loan một cách thần tốc, hiệu quả, khiến cho Mỹ không có cửa chen vào cuộc xung đột này. Khi Mỹ đến nơi, chiến trận đã ngã ngũ rồi, trích lời ông Yu nhấn mạnh. Chuyên gia nói thêm, các cuộc tập trận gần Đài Loan có thể xem là diễn tập thường lệ để rèn luyện binh sĩ, cũng có thể nhằm mục đích xem Đài Loan như một mục tiêu tấn công, gửi lời cảnh báo rất nghiêm trọng đến với hòn đảo 23 triệu dân. Bắc Kinh đã nhiều lần bày tỏ sự tức giận khi Mỹ hậu thuẫn quốc phòng cho Đài Loan. Một tờ báo của hòn đảo vào cuối năm ngoái còn hé lộ, Hải quân Mỹ đã bí mật huấn luyện binh lính cho hòn đảo lần đầu tiên kể từ năm 1979. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Mỹ sau đó lên tiếng bác bỏ thông tin này. Trên thực tế, Mỹ từng có lịch sử che giấu việc triển khai quân ở Đài Loan, phía Đài Bắc cũng muốn giữ kín việc này. Các cuộc tập trận mới đây của quân đội Trung Quốc gần Đài Loan cũng là cách đáp trả lại việc Washington tiếp tục tiến hành các hoạt động bảo vệ tự do hàng hải trong khu vực, khi Bắc Kinh liên tục đưa ra các cảnh báo tàu chiến Mỹ tuần hành ở eo biển Đài Loan và Biển Đông. Tăng cường phòng thủ luôn là ưu tiên số 1 của Đài Loan khi liên tục cảm thấy sức ép nghẹt thở từ người hàng xóm Hồ Mạnh. Mới đây, Taiwan News dẫn nguồn các quan chức quốc phòng của hòn đảo cho biết quân đội Đài Loan sẽ tiến hành tập trận bắn đạn thật từ cuối tháng 8 đến đầu tháng 9 và huy động nhiều máy bay và tên lửa của lục quân. Cuộc tập trận thường niên Candor được tổ chức nhằm kiểm tra khả năng chiến đấu của phi công trực thăng 8 tên lửa thông thường và 180 quả pháo sáng. Sở hữu đội tàu hải quân đông đảo nhất thế giới, thế nhưng Trung Quốc vẫn chưa thể thay thế Mỹ để trở thành thế lực thống trị các đại dương do thiếu khí tài hiện đại và kinh nghiệm tác chiến. Để rút ngắn chênh lệch, gần đây Trung Quốc dường như đã gần như hoàn thiện tiêm kích tàng hình F-31 chuyên dùng cho tàu sân bay. Tuy nhiên, F-31 của Trung Quốc có những điểm yếu lớn khó mà sánh với các chiến đấu cơ của đại kình địch Hoa Kỳ. FC-31 được xem là dòng máy bay chị em ít nổi tiếng hơn so với tiêm kích tiên tiến J-20 của Trung Quốc. Tuy nhiên mới đây, ảnh vệ tinh cho thấy FC-31 đổ trên mô hình tàu sân bay ở Vũ Hán, hé lộ khả năng loại tiêm kích tàng hình này có thể trang bị cho phi đội của Hải quân. Có khá ít thông tin về sức mạnh của tiêm kích FC-31. Tuy nhiên, lịch sử của nó khá thú vị. Khác với tiêm kích J-20 được chế tạo bởi Tập đoàn Công nghiệp Phi cơ Thành Đô, FC-31 được sản xuất bởi một hãng tư nhân là Tập đoàn Phi cơ Thẩm Dương. Vì vậy, mặc dù FC-31 được cho là một bản sao chép đánh cắp công nghệ Hoa Kỳ, nhưng lại không được chính phủ Trung Quốc rót vốn hậu thuẫn cho quá trình chế tạo. Ban đầu FC-31 hướng đến thị trường nước ngoài, nhưng triển vọng này không hứa hẹn. Trái lại, Hải quân Trung Quốc gần đây lại bày tỏ quan tâm đến FC-31 và muốn trang bị cho các tàu sân bay. FC-31 được thiết kế với mục đích so kè trực tiếp với tiêm kích F-35 của Mỹ, nhưng cũng có vài điểm khác biệt. Nó nhẹ hơn một chút, có 2 động cơ, còn F-35 chỉ có 1 động cơ. Thế nhưng, cân nặng lại là một điểm yếu lớn của FC-31. Tải trọng rỗng của loại tiêm kích này lên tới hơn 17 tấn, do đó ảnh hưởng đến trọng tải cất cánh tối đa được ước tính vào khoảng 25,5 tấn.
Trọng tải cất cánh tối đa càng lớn sẽ đòi hỏi động cơ và nguồn nhiên liệu càng lớn hơn, làm giảm đi số lượng vũ khí mà máy bay có thể chuyên chở. Theo Business Insider, Trung Quốc đã luôn vật lộn để chế tạo một loại tiêm kích đẳng cấp, hiệu quả mà không bị ảnh hưởng bởi vấn đề trọng tải. Mặt khác, để biến FC-31 thành tiêm kích chuyên phục vụ trên tàu sân bay, hãng chế tạo sẽ phải điều chỉnh về thiết kế, bao gồm thay đổi phần cánh lớn hơn, khiến cho máy bay càng nặng hơn. Dù vậy, FC-31 vẫn có một số lợi thế nhất định. Về lý thuyết, nó không gặp nhiều sự cố như dòng tiêm kích J-15 đang được Hải quân Trung Quốc triển khai trên các tàu tấn công đổ bộ Type 076, bao gồm cả việc gặp ít nhất là một sự cố chết người. Ngoài ra, khả năng tàng hình của FC-31 lại là một điểm sáng khác đối với Hải quân Trung Quốc. Theo Hoàn Cầu Thời báo khẳng định, radar của đối phương chỉ có thể phát hiện FC-31 khi tiêm kích này đã áp sát trong cự ly dưới 31 dặm. Mặt khác, Mỹ vừa có động thái tiếp theo chọc giận Bắc Kinh. Bộ Quốc phòng Mỹ đã chuyển cho đồng minh Ấn Độ 2 trực thăng và 1 máy bay tuần tra biển vào đầu tháng 7 này. Máy bay mà New Delhi vừa được bàn giao vốn là một trong những sát thủ săn tàu ngầm hiệu quả nhất, sẽ giúp tăng cường đáng kể sức mạnh cho Hải quân Ấn Độ. Động thái của Mỹ-Ấn diễn ra trong bối cảnh căng thẳng đang ngày càng sục sôi ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Cụ thể, hôm 13 tháng 7, hãng Boeing thông báo đã giao thêm một máy bay quân sự B-8A Poseidon cho Ấn Độ, biến nó trở thành chiếc thần biển thứ 10 trong lực lượng hải quân của quốc gia Nam Á. Đến ngày 16 tháng 7, Hải quân Ấn Độ tiếp tục nhận thêm 2 chiếc trực thăng MH-60R Seahoe do Hải quân Mỹ bàn giao. Đại sứ Ấn Độ tại Hoa Kỳ gọi sự kiện là một dấu mốc quan trọng trong hợp tác quốc phòng giữa hai nước. Phát ngôn viên Lầu Năm góc John Kirby đã gửi lời chúc mừng đến Hải quân Ấn Độ vào tuần này, cho biết các máy bay mới sẽ giúp tăng cường vững chắc cho an ninh biển Ấn Độ và thắt chặt quan hệ giữa lực lượng hải quân hai nước. Mỹ và Ấn Độ, hai thành viên của Bộ Tứ Kim Cương, đang có nhiều hoạt động hợp tác chặt chẽ về quốc phòng an ninh để kiềm chế sự trỗi dậy mạnh mẽ của Trung Quốc ở khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Sự hiện diện tăng cường của Trung Quốc trên Ấn Độ Dương trong những năm gần đây là một mối lo ngại đang lớn dần lên đối với các nhà lãnh đạo hải quân Ấn Độ. Theo ông Ahigit Singh, một cựu quan chức hải quân và là giám đốc Viện Nghiên cứu Sáng kiến Chính sách Hàng hải, cho biết với tờ Business Insider, Hải quân Ấn Độ đang kêu gọi tăng cường hiện đại hóa quân sự, mua thêm nhiều khí tài mới để bảo vệ các vùng biển. Các loại máy bay B-8 và trực thăng MH-60R mà Ấn Độ vừa nhận được đều có nhiệm vụ chính yếu là phục vụ trong chiến tranh chống tàu ngầm. Chúng được ca ngợi là những sát thủ săn ngầm mạnh mẽ. Trong giấc mộng xưng bá của mình, Bắc Kinh không chỉ vấp phải sự phản đối mạnh của Mỹ, mà các đồng minh của Washington ở châu Âu cũng đang thể hiện tiếng nói mạnh mẽ hơn. Hồi tháng 3, Thủ tướng Anh Boris Johnson hé lộ chính sách ngoại giao mới của xứ sở sương mù, cho rằng London nên thấu hiểu rõ và có biện pháp phản ứng với các thách thức mang tính hệ thống của Trung Quốc. Theo đó, 2 chiến hạm hùng mạnh của Anh đang trên đường tới Thái Bình Dương diễn tập cùng với các đồng minh nhằm răn đe Trung Quốc. Đáp lại, Bắc Kinh chỉ trích hành động của chính phủ Anh là phô diễn cơ bắp, đe dọa an ninh Trung Quốc và gây hại cho nền hòa bình ổn định ở khu vực. Bên cạnh việc đưa tàu sân bay HMS Queen Elizabeth tuần hành đến Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, thì vào đầu tuần này, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace còn có chuyến thăm đến Nhật Bản và đưa ra những lời phát biểu chọc giận Bắc Kinh. Theo đó, ông Wallace cho biết có thể điều 2 tàu chiến hạm HMS Prey và Tamar của Hải quân Anh, duy trì hiện diện thường trực ở châu Á, phối hợp giúp sức cho lực lượng biển của các đồng minh Úc, Nhật, Singapore cũng như Hoa Kỳ. Về những kế hoạch của London, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên hôm 22 tháng 7 cho biết, Trung Quốc tôn trọng quyền tự do hàng hải, tự do hàng không của tất cả các nước, miễn là tôn trọng luật pháp quốc tế. Tuy nhiên, ông Triệu không quên nhấn mạnh, Bắc Kinh phản đối mạnh mẽ mọi hành động phô diễn sức mạnh đối với Trung Quốc, cho rằng việc London liên tục gửi chiến hạm đến châu Á là đe dọa an ninh chủ quyền của Trung Quốc, gây hại cho hòa bình và ổn định của khu vực. Trong khi đó, vào cuối tháng 3, chính quyền Thủ tướng Anh Boris Johnson đã ban hành bản đánh giá đối ngoại mới, cho rằng khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương đang trở thành tâm điểm địa chính trị, có vai trò ngày càng quan trọng trên toàn cầu. Tài liệu của Anh Quốc cũng cho rằng sự trỗi dậy của Trung Quốc là nhân tố chính làm thay đổi địa chính trị của toàn thế giới trong thập niên mới. Vì vậy, London cần phải nỗ lực hành động mạnh mẽ hơn để kiềm hãm sức ảnh hưởng của Bắc Kinh. Chuyển sang tin tức về căng thẳng Mỹ-Nga. Mới đây, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga cho rằng Washington đang trở nên ngang nhiên hơn, không còn giả vờ quang minh chính đại, viện cớ để áp đặt các biện pháp trừng phạt lên Nga nữa. Giờ đây, dường như Mỹ áp dụng trừng phạt một cách hết sức tùy tiện. Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ mới đây đã tuyên bố sẽ duy trì tất cả các hạn chế áp đặt đối với việc xây dựng đường ống dẫn khí Nord Stream 2 sau khi đạt được các thỏa thuận với Đức. Bình luận động thái mới từ Nhà Trắng, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ám chỉ Mỹ ngày càng ngang nhiên, tùy ý và bá quyền.
Bà nói trước đây Nhà Trắng thường sẽ viện cớ nào đó để có lý do chính đáng đặt ra các lệnh trừng phạt đối với Điện Kremlin. Nhưng tình hình đã khác, giờ đây chính quyền ông Biden không cần lý do gì cả, chỉ cần thấy cần thiết, Washington sẽ lách luật quốc tế, mặc sức tham gia hoặc rời bỏ các thỏa thuận song phương. Vào ngày 21 tháng 7, Hoa Kỳ và Đức đã đạt được thỏa thuận về Nord Stream 2. Cụ thể, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng dự án này đã hoàn thành 99% và không thể ngừng thi công. Washington thừa nhận sẽ duy trì các lệnh trừng phạt đối với Nga, trong khi Berlin cam kết tìm cách gia hạn việc vận chuyển khí đốt từ Moscow qua Kiev. Trong khi đó, phía Nga đã nhiều lần tuyên bố rằng họ chưa bao giờ sử dụng các nguồn năng lượng như một vũ khí địa chính trị. Tiếp tục bản tin với các diễn biến từ chảo lửa ở Afghanistan. Trước sự trỗi dậy mạnh mẽ của Taliban, Hạ viện Hoa Kỳ hôm 22 tháng 7 đã thông qua kế hoạch cấp thêm 8.000 thị thực nhập cư đặc biệt cho những người Afghanistan đã giúp đỡ Hoa Kỳ trong suốt 20 năm qua, chủ yếu là ở vai trò thông dịch viên. Nhưng giờ đây họ đang bị Taliban đe dọa nghiêm trọng. Dự luật đã được Hạ viện thông qua và đang được Thượng viện xem xét. Hạ nghị sĩ Jason Crow, người đứng đầu nhóm hỗ trợ dự luật cho biết, các thị thực bổ sung sẽ dành cho tất cả người Afghanistan nộp đơn đạt đủ điều kiện. Theo Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken, vào tháng trước đã có khoảng 18.000 người đã nộp đơn. Chương trình thị thực nhập cư đặc biệt này sẽ dành cho những người Afghanistan từng làm việc với chính phủ Hoa Kỳ hoặc quân đội Mỹ. Kể từ tháng 12 2014, Mỹ đã cấp 26.500 thị thực thuộc diện trên. Sau khi tuyên bố quân đội Mỹ sẽ rút hoàn toàn khỏi Afghanistan trước ngày 31 tháng 8, chính quyền Joe Biden đã chịu nhiều áp lực từ các nhà lập pháp và các nhóm vận động về nỗ lực giải cứu những người ủng hộ Mỹ trong cuộc chiến, trước nguy cơ bị trả thù từ các tay súng Taliban. Nhà Trắng đã bắt đầu sơ tán hàng ngàn người Afghanistan nộp đơn xin thị thực nhập cư đặc biệt và gia đình của họ. Đợt đầu tiên, những người này sẽ được đưa đến một căn cứ quân sự ở bang Virginia trong khi chờ đợi hoàn tất thủ tục nhập cư. Thưa quý vị, trong khi những bàn tán xoay quanh việc Mỹ rút quân vô điều kiện khỏi Afghanistan còn chưa hạ nhiệt, thì thông tin Lầu Năm Góc dự định sẽ rút khỏi Iraq đang tiếp tục gây xôn xao. Dự kiến trong vài ngày tới, các quan chức hàng đầu của Washington và Baghdad sẽ đưa ra một thông báo chung về việc các binh sĩ Mỹ sẽ rút toàn bộ lực lượng khỏi Iraq vào cuối năm nay. Theo tờ Wall Street Journal, lãnh đạo hai bên đã nhất trí rằng quan hệ đối tác của Iraq với Mỹ sẽ chuyển từ việc tăng cường hiện diện quân sự sang hợp tác tình báo. Ngoại trưởng Iraq Fuad Hussein cho biết quốc gia Trung Đông này không cần thêm máy bay chiến đấu vì họ đã có đủ nguồn cung, đồng thời nhấn mạnh nước này cần Mỹ hợp tác trong lĩnh vực tình báo, hỗ trợ không quân và đào tạo binh lính. Cho đến nay, Nhà Trắng vẫn chưa đưa ra thông tin cụ thể về kế hoạch rút quân này. Iraq vốn đã phải chịu đựng sự hiện diện của binh lính Mỹ kể từ cuộc tấn công năm 2003 nhằm lật đổ cựu Tổng thống Iraq Saddam Hussein. Và liên quan đến trận mưa lũ kinh hoàng ở thành phố Trịnh Châu, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, thành phố 12 triệu dân này đã hứng lượng mưa 617,1 mm từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 7. Chỉ trong 3 ngày, nhưng lượng mưa đã cao ngất ngưỡng gần bằng với lượng mưa trung bình hàng năm của thành phố là 640,8 mm. Các chuyên gia nhận định mưa lũ vừa qua là trận đại hồng thủy ngàn năm có một ở Hà Nam và lo ngại thiên tai có thể hoành hành nghiêm trọng hơn trong các năm tới. Theo South China Morning Post, đợt mưa lũ ở Hà Nam được coi là sự kiện ngàn năm có một dẫn đến ngập lụt tồi tệ ở thành phố 12 triệu dân. Phát ngôn viên Tổ chức Khí tượng Thế giới cho biết Trịnh Châu hứng chịu trận mưa tồi tệ trong 4 ngày lớn hơn lượng mưa trung bình của cả năm. Đây là vấn đề rất nghiêm trọng. Đáng lưu ý vào hôm 20 tháng 7, lượng mưa tối đa đạt 201,9 mm mỗi giờ ở Trịnh Châu, phá kỷ lục ghi nhận ở thành phố này là 198,5 mm vào năm 1975. Trong khi đó, lượng mưa cao nhất trong mỗi giờ từng ghi nhận trên thế giới ở bang Missouri của Mỹ vào năm 1947 là 305 mm một giờ. Sau khi cơ quan thời tiết Trịnh Châu cho biết trận đại hồng thủy tuần này ở mức ngàn năm có một, lãnh đạo dự báo thời tiết Trung Quốc Chen Tao lưu ý đây chắc chắn là sự kiện thời tiết cực đoan chưa từng có trong dữ liệu ở Trung Quốc trước những năm 1950. Ở quy mô toàn cầu, WHO nói các hiện tượng thời tiết cực đoan đang xuất hiện ngày càng phổ biến hơn do biến đổi khí hậu. Thưa quý vị, những trận lũ lụt chết người gần đây xảy ra ở Trung Quốc và Đức đã phát đi lời cảnh báo rõ ràng từ mẹ thiên nhiên về tác động nặng nề của biến đổi khí hậu. Thời tiết thất thường và khắc nghiệt hơn trên toàn cầu là cái giá mà nhân loại đang phải nếm trải sau những hành động tàn phá môi trường. Trung Quốc đang đối diện với thảm họa tàn khốc khi ít nhất 33 người ở tỉnh Hà Nam, miền Trung nước này thiệt mạng sau trận lũ lụt nghiêm trọng. Đức, Bỉ cũng hứng chịu trận lũ lụt kinh hoàng, ít nhất 160 người ở Đức và 31 người ở Bỉ đã thiệt mạng vào tuần trước. Những trận lũ càn quét tàn khốc này cho thấy thế giới cần sớm có sự chuẩn bị để đối mặt với những hiện tượng tương tự có khả năng tiếp tục xảy ra trong tương lai.
Ở châu Âu, biến đổi khí hậu có thể làm gia tăng số lượng các cơn bão lớn, tốc độ di chuyển chậm và càn quét lâu ở một khu vực, như đã thấy ở Đức và Bỉ. Theo các nhà nghiên cứu, vào cuối thế kỷ này, các cơn bão như vậy có thể xuất hiện thường xuyên hơn, nhiều gấp 14 lần so với trước đây. Ông Eduardo Ararel, phó giáo sư và đồng giám đốc thuộc Viện Chính sách Thủy văn tại Singapore cho rằng, chính phủ các nước nên nhận ra rằng các cơ sở hạ tầng lâu năm, thậm chí là cả các công trình gần đây, đều dễ bị ảnh hưởng bởi những hiện tượng thời tiết khắc nghiệt. Ngoài ra, các khu vực đông dân cư cũng dễ bị tổn thương và vỡ trận trước lũ lụt thảm khốc và các thảm họa thiên nhiên khác. Ông Fred Houterman tại Viện Nghiên cứu Tác động khí hậu Potsdam khẳng định cần có các biện pháp kỹ thuật phù hợp để kịp thời thích ứng với biến đổi khí hậu, chẳng hạn như củng cố hệ thống đê chắn và các hàng rào ngăn lũ lụt. Thưa quý vị, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã phải thay điện thoại di động và cả số liên lạc từ ngày 22 tháng 7 do bị phần mềm gián điệp Pegasus nhắm mục tiêu. Tuy nhiên, một quan chức Pháp cho biết Tổng thống có vài số điện thoại. Sự thay đổi này không có nghĩa là ông đã bị theo dõi, mà đây chỉ là một bước bảo mật bổ sung. Trước đó, tờ báo Le Monde vào hôm 20 tháng 7 hé lộ, điện thoại của Tổng thống Pháp Macron có thể là mục tiêu bị tình báo Maroc theo dõi nhờ vào phần mềm gián điệp Pegasus của Israel. Tờ báo nói thêm, cựu Thủ tướng Pháp Édouard Philippe và 14 bộ trưởng cũng nằm trong danh sách bị theo dõi, giám sát kể từ năm 2019. Một số nhà lãnh đạo thế giới khác cũng được cho là nằm trong tầm ngắm của Pegasus, bao gồm Thủ tướng Pakistan Imran Khan và Quốc vương Mohammed của Maroc. Mối nghi ngờ về phần mềm gián điệp nổi lên sau khi 17 nhóm truyền thông dẫn đầu bởi tổ chức báo chí phi lợi nhuận đặt trụ sở tại Paris có tên là Những Câu Chuyện Bị Cấm, cùng nhau phanh phui sự việc chấn động. Họ cho biết phần mềm gián điệp Pegasus của công ty Israel NSO đã được sử dụng để theo dõi và đánh cắp dữ liệu của các quan chức nhà nước, phóng viên và các nhà đấu tranh nhân quyền. Công ty NSO phủ nhận các cáo buộc, nói rằng đó là những giả thuyết sai lầm, chưa được kiểm chứng. Công ty nhấn mạnh sản phẩm của họ được các cơ quan tình báo của nhiều nước sử dụng để chống lại băng đảng tội phạm và các tổ chức cực đoan. Tuy nhiên, các công tố viên Hungary hôm 22 tháng 7 đã mở một cuộc điều tra về Pegasus sau khi nhận được nhiều khiếu nại về phần mềm này. Israel cũng thành lập một nhóm quan chức liên bộ đánh giá các thông tin tố Pegasus là phần mềm gián điệp theo kết luận điều tra từ 17 tổ chức truyền thông. Giới chức Pháp cho biết đang điều tra nếu quả thật điện thoại của Tổng thống Macron bị theo dõi, đây sẽ là một vấn đề rất nghiêm trọng. Vào hôm 22 tháng 7, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết bà sẽ tiếp tục giải quyết các thách thức mà Đức đang đối mặt như tình trạng biến đổi khí hậu cho đến ngày làm việc cuối cùng với tư cách là Thủ tướng. Nữ lãnh đạo không tiết lộ nhiều về kế hoạch sau khi rời nhiệm sở. Bà Merkel đã lãnh đạo nước Đức suốt 16 năm qua và tạo được sự ổn định cho cường quốc này. Người phụ nữ quyền lực nhất thế giới đã điều hành nền kinh tế lớn nhất châu Âu vượt qua các cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu, cuộc khủng hoảng nợ công, khủng hoảng người di cư và đại dịch virus corona. Tuy nhiên, bà đã tuyên bố sẽ không tranh cử nhiệm kỳ thứ 5 và chính thức rời xa chính trường. Tại cuộc họp báo cuối cùng của mình, nữ thủ tướng cho biết bản thân vẫn đang bận rộn giải quyết vô vàn những thách thức mà Đức đối mặt, từ sự gia tăng các ca nhiễm Covid-19 đến hậu quả nặng nề mà trận lũ lụt kinh hoàng để lại. Bà Merkel khẳng định vẫn còn nhiều trách nhiệm đặt ra khi tôi còn đương chức và tôi sẽ tiếp tục công việc cho đến ngày cuối cùng ở nhiệm sở. Thủ tướng Đức chia sẻ bà chưa có nhiều thời gian và không gian để suy nghĩ về những dự định sau khi kết thúc nhiệm kỳ. Tuy nhiên, bà ẩn ý rằng có thể sẽ tiếp tục tham gia xây dựng các kế hoạch bảo vệ môi trường, chống biến đổi khí hậu của Liên minh châu Âu. Thưa quý vị, hậu quả của đại dịch Covid-19 sẽ còn phủ bóng ảm đạm trên toàn thế giới trong nhiều năm nữa. Có thể kể đến một ví dụ, đó là dữ liệu mới từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Mỹ CDC cho thấy đại dịch đã khiến cho tuổi thọ trung bình của người Mỹ giảm xuống 1 năm rưỡi. Người Mỹ hiện được kỳ vọng có thể sống cuộc đời dài 77,3 năm sau khi chứng kiến mức giảm sâu nhất kể từ Thế chiến thứ hai. Báo cáo mới của CDC cũng cho thấy sự thiếu công bằng về màu da trong việc tiếp cận y tế của người Mỹ. Cụ thể, tuổi thọ trung bình của người Mỹ gốc Latin đã giảm xuống 3 năm, tuổi thọ trung bình của người Mỹ gốc Phi giảm 2,9 năm, trong khi tuổi thọ trung bình của người da trắng giảm nhẹ hơn là 1,2 năm. Hơn 610.000 người Mỹ đã tử vong vì đại dịch tính đến nay và biến chủng Delta có thể làm con số này tăng lên nhanh chóng. Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc lại bản tin quốc tế sáng 24 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.